Hi, xin chào tất cả mọi người. Hiện tại ở miền Trung của mình đang là mùa mưa bão, kèm theo đó là lụt. Hôm nay thì mình đang làm ở trong trại, đang quay video để chia sẻ với tất cả mọi người á. Thì nghe tin nước lớn, có nghĩa là nước ở ngoài sông nó đã tràn lên khỏi cái bờ rồi, và nó đang tiến hành là tràn vô ruộng, rồi sau đó là nó sẽ tràn vô trong những cái đường trong làng của mình. Thì như mọi năm á, là nước lụt ấy nó rất là nhẹ. Mình không hiểu sao đợt này á, là nó là lụt lịch sử luôn nha. Tại vì cái nhà của mình á, thì nó rất ít khi nào mà nước lụt nó vô được. Cái nền nhà mình rất là cao, và cái nền trại của mình đổ cũng cao bằng cái nền nhà luôn. Mình cố gắng mình đổ đất cao bằng cái nền nhà để mà mình xây trại lên. Đây thì cái đợt này là cũng phải gọi là lần đầu tiên mà trại cá Bảy Màu của mình á, là đón những cái đợt lũ. Và mời tất cả mọi người cùng xem cái video chạy lũ của cả gia đình mình phụ giúp những cái hồ cá của mình để đưa lên cao, là thùng xốp nè, hút hết nước ra để cho cái thùng nó nổi lên. Và mình mong là mọi người sẽ xem hết video này để ủng hộ tinh thần cho mình. Hôm nay một em cá mái siêu phẩm ấy, đã đẻ ra rồi. Nó đang ở trong cái lồng đẻ này nè mọi người. Mọi người biết đây là dòng cá gì chưa? Cái lỗ lưới này nó hơi khó nhìn một chút xíu nha. Đây chính là dòng cá Snail Leopard. Bé đế rất muôn, em cá mái nhìn rất là lực luôn nha anh em. Wow, anh em nhìn cái bản đuôi nó là bản đuôi đe móc nha. Và đây là những em cá baby của cặp cá giống của mình nè. Quá đẹp luôn anh em ơi. Cực kỳ nhiều cá con luôn nha. Cá mới đẻ ra nhưng mà nó vẫn đi tìm thức ăn và nó ăn luôn rồi nha. Lúc nãy mình vớt ở đây nè là được 1, 2, 3, 4, 5, 6 con cá rồi nè. Được 6 con cá con. Giờ mình sẽ đi vớt tiếp nha. Mình lấy cái vợt đây. Nuôi cá, cái khúc mà mình đi vớt cá con của mấy dòng cá siêu phẩm á, nó đã cực kỳ luôn nha. Ở đây mình vớt ra được 2 em. Bài này mình ước tính chắc được tầm khoảng 60 con, nhưng mà không biết tới không nữa. Wow, anh em thấy cá con nè. Mấy em cá này mai mốt lớn lên là thành siêu phẩm hết luôn á. Vì cái bộ Snail Leopard này nó ra cái bản vây đuôi nó rất là đều, rất là đẹp. Nhưng mà bộ này thì nó cũng có nhiễm nha anh em, nó lên nhiễm đỏ. Mà mình nuôi mấy bầy nó có nhiễm ra Đát Nai nữa. Đát Nai là nó nhiễm ra giống như là con rồng xanh rồng tím, mình nó đẻ ra trong bầy nó lên có mấy con cá màu thân màu đen, nhưng mà cái đuôi nó hơi xanh nhẹ anh em. Cái dòng này nó cũng đẻ ra như vậy nha. Và cái chú cá hôm bữa mình like chú cá pin Leopard đó nè, thì chú cá đó cũng đã đẻ rồi. Để chút xíu nữa ra quay cho mọi người xem. Mấy này cũng bận nên là mình chưa có hút cạn. Trong đây là phân của mấy con ốc táo là nhiều. Táo làm sao này nè. Ở đây có một con nhưng mà hình như con đó nó hẹo rồi anh em. Phân hơi nhiều vì mấy nay mình chưa có dọn hồ được anh em. Để xong xuôi rồi hết dọn dẹp hết cho cái trại nó sạch sẽ. Cái mình ra vlog lại cho mọi người xem. Ở trong kia còn nhiều lắm nha anh em. Trong cái góc này nè. Cái con trong đó nhiều lắm. Bên đây nó cấm cái lồng đẻ của con cá mẹ. Để mình dời cái lồng đẻ này đi. Lồng đẻ này rất là tiện, xài được cho cả thùng kem, rồi xài được cho cả hồ kính nữa. Lồng đẻ này chỉ tách một em cá giống trong đây thôi nha, một em cá mái thôi.
Nếu wow, cái con trên đây rất là nhiều nha anh em. Đối với mình là một cái hồ nuôi cá guppy, cá bảy màu giống đó, thì nó có những cái thứ như trong cái hồ này là mình thấy là quá là ok rồi nha anh em. Một cái lọc VS 200A nè, trong đây thì mình có thể thả thêm rong đuôi chó, nó lọc những cái chất dinh dưỡng dư thừa ở trong nước nè, cũng như là cái nhớt rồi cái mùi hôi ở trong nước nữa. Đó là cái dinh dưỡng dành cho cây rong đuôi chó này, nó sẽ hấp thụ hết, và đồng thời thì nó cũng thải ra oxy và cũng có một số lợi khuẩn nữa nha anh em. Rất là tuyệt vời. Ngoài ra nó còn là một cái chỗ để giúp mấy em cá con của mình á, khi mới sinh ra, cái chỗ ẩn nấp, không có bị cả ba mẹ nó rượt nó ăn hại. Mình đang quay cho anh em xem ở bên đây á, đấy là những cái khu vực mà mình để ngoài sau phòng của mình đó anh em. Khu vực cá giống thì mấy con cá này nó cũng tưa hết trơn rồi anh em. Vì cái đợt vừa rồi mình không có dọn hồ nó trong một khoảng thời gian dài nên 2-3 tháng không dọn hồ, vây đuôi nó tưa, nhưng mà không sao, tại vì nó sức khỏe của nó vẫn bình thường nha anh em. Bây giờ mình chăm nước nó đều đặn lại thôi. Wow, được 3 em nữa nè anh em. Với cái con mình múc một cái ly nước đầy như thế này, mình bỏ cá con qua nó rất là dễ. Chắc là cũng gần hết rồi đó anh em à. Đây cũng là một trong những dòng cá mà nó còn rất là hiếm ở trên thị trường. Tại vì cơ bản dòng này mình thấy nó cũng khá là khó đẻ nè. Có được bầy cá con này thì cũng rất là may mắn. Ôi, em cá con này bơi nhanh quá. Em cá mẹ của dòng này á, mình thấy nó cũng khá là hiền luôn nha. Lúc nó mới đẻ ra có mấy con cá con nó chưa có bơi ra ngoài kịp á nè. Cá mẹ nó vẫn rất là hiền, nó không có lại nó ăn. Đây. Ôi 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 ôi. Ở trong này còn em nữa nè. Ui, 2 em luôn, 2 em. Vớt luôn nha anh em. Ui vâng, đúng là bắt cá 2 tay á. Mình nhầm, bắt một tay 2 con cá nó khá là khó nha. Vì mỗi con nó bơi mỗi hướng một cố rượt theo nè, nó xảy hết luôn. Rồi cái chỗ này giờ mình quay lên hơi khó nhìn cá con. Ở đây mình sẽ kiếm em này. Ôi, em trốn này nè. Trốn dưới cái lồng đá. Quá. Đừng chui vô lại lòng nha. Rồi vớt cá con xong mình sẽ thả cá mẹ cho nó ra ngoài lồng lại nha anh em. Tại vì cái lồng này nhỏ, nhốt trong đây lâu con cá nó stress, nó dễ sinh ra bệnh lắm. Ở trên đây á còn một đôi bạn cùng tiếng. Hồi nãy mình thấy 2 đứa nó bơi chung với nhau mà sao? À đây nè, anh em thấy không? Mình nhìn ngang nó cấn cái lồng không có thấy được rồi đó. Em cá mẹ đẻ xong khá là ốm luôn, nhìn rất là tội anh em ơi. Rồi tranh thủ có các con để thả tụi nó ra nha. Mấy con chim mà nó kêu ồn quá, nó đang tập hót á anh em, đang học giọng nên nó hót liên tục vậy đó. Và đây là số cá con của mình. Hồi nãy mình ước tính tầm khoảng 60 con. Nhưng mà giờ mình nhìn đây là chắc cũng tầm đó nha anh em. Tại vì con cá con nó còn quá là nhỏ. Cái thứ hai nó chưa bông vây đuôi á, anh em không thấy được rõ hơn. Chân này cá thì mình sẽ chia ra tầm khoảng 2-3 hồi nha. Tại vì dòng này nó cũng chưa có nhiều bên trại mình chủ yếu là nhập về để chơi trước cái đã, rồi có cá thì chia, chứ bữa giờ là chưa chia một cặp nào ra thị trường luôn nha anh em. Wow, trên đây thì chắc là hết cá rồi đó. Để mình xem kỹ lần nữa. Để chắc hết rồi anh em ơi. Thôi được rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuyển em cá con này qua và thả con cá mẹ này ra cái hồ lớn nha, để cho nó bơi đi.
Các bạn nó sẽ từ từ bơi ra anh em à. Đây, vây đuôi rất là khủng nha anh em, đuôi nó là đuôi đeo móc luôn, bộ này rất là đẹp. Nó trốn trong cái lọc rồi, nãy giờ nó sợ quá. Thôi làm nhanh nhanh đi, dọn hòn nữa nè. Nước đầy quá anh em ơi, mình gõ cho cá con nó sẽ bơi xuống dưới đáy nè, nó không bơi lên trên mặt. Cái mình đổ bớt nước đi, nước vẫn còn ở trên đây vậy trời, bưng ly sợ bị đổ ra ngoài á. Mình để ý những con cá con mà nó bơi lên trên mặt nước lúc này á, thường là những cái con cá mà nó yếu, nó ở dưới nó bị thiếu oxy anh em, nên nó phải bơi lên. Những em cá mà nó bơi chốc ngược như thế này thì tương lai á, là nó cũng bị gãy lưng rồi, nhưng mà mình không bỏ lúc này nha anh em. Gãy lưng thì nó vẫn còn đẻ được mà, nó vẫn chào máy được, nên là thôi vẫn đẻ để chơi và nhân giống tiếp. Luôn quá anh em ơi, cầm cái ly này lỡ mình nó rớt một cái là xong luôn. Rồi mời anh em qua đây nha. Cái mặt sau này thì mình để thả những cái dòng cá mà nó giá trị đó anh em. Cái vàng trong đây, mấy cái dòng trong đây thì mình chưa có chia lên trên thị trường nên nó cũng chưa có nhiều đâu. Ở dưới đây là mấy bầy cá cầu theo. Bởi mình quên đánh dấu là cầu theo này, chứ để nhầm với phim dày là mai mốt cũng cực đấy. Rồi ở trên đây nè, trên đây mình có một bầy cầu theo nãy nó đẻ, mình vớt qua rồi. Bên này là cầu theo 3, đây là mấy em cá con, mình để ngâm nước cho nó quen đó anh em. Nãy giờ mình để tụi cá này nó cũng quen nước rồi, nên bây giờ mình sẽ thả tụi nó ra. Bên đây một hũ nữa nè anh em. Cá con mình cứ chia ra làm hai như vậy, mình nuôi cho nó mau lớn, chứ mình dồn nó chặt quá là coi như cũng sau này nó lên cá không đẹp đâu. Rồi thả cái ly này xong cái qua đây mình quay cho anh em xem nè. Em cá pin leo bát hôm bữa nó đẻ rồi. Anh em thấy đã không? Cái con mình nhốt trong đây nha, cá mẹ mình thả nó bơi ra ngoài rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục là đi dọn hồ để mà thả tụi cá này lên, chứ để trong đây nó cũng 2 ngày rồi đó anh em. Sáng nay mình mới vừa thu hoạch 2 bầy cá full gold, số lượng rất là khủng luôn. Anh em nhìn nè, trời ơi cái này chắc cũng phải là cả 100 con á anh em, nhiều lắm. Bên đây nữa, cá mẹ thì mình thả ra ngoài rồi. Ở đây mình mới tách thêm một em ui, em cá bầu này nó cũng đẻ rồi nè anh em, nó đang đẻ cá con bên đây. Và bây giờ mình sẽ thu hoạch 2 cái bầy cá con mà nó đẻ ra rồi như này nè. Mình qua bên cái khay vàng mình thả nha. Nãy giờ mình đã cho 2 hũ cá con này nó làm quen nước mới rồi. Bên đây cũng vậy. Bây giờ mình sẽ tiến hành thả cá con ra. Rất nhiều cá con luôn nha. Thì 2 này nó có vẻ đẻ nhiều hơn bầy 1. Vài bữa nó lên là siêu phẩm hết nha anh em. Thì cái bộ này là top của full gold rồi. Full gold ribbon full option Long E. Mình vừa mua được mấy cây chổi này nè anh em. Hôm bữa anh em xem video của mình, anh em nói là dọn dẹp hồ cá sạch sẽ xong rồi, sao mà không có quét dán nhạn đi. Thì hôm bữa là mình một phần là cũng quên, với lại một phần là mình chờ 2 cây chổi này về. Ở đây thì mình lấy ra một cây để mà mình làm cho nó cố định. Ở đây mình vừa vệ sinh xong mấy cái kẽ giữa 2 cái khay nhựa xanh của mình, anh em thấy không, nó rất là sạch sẽ luôn. Đây, còn ở dưới đây là chưa có dọn, thì anh em thấy dán nhạn rất là nhiều. Cái cây này nó rất là vi diệu nha, chúng ta có thể là đun tới như thế này nè, rồi rút ra lui lại.
nó rất là tiện luôn. Anh em có thể là làm ngược hay là làm xuôi gì cũng được hết. Đó, như này là rất là sạch sẽ luôn nha anh em. Còn cái dán nhện ở ngoài này đúng không nè, đó cái trà tới như thế này bảo sạch luôn nha anh em. Giờ mới biết cái cây chổi nó vi diệu như thế này luôn á, chứ hồi trước giờ là mình xài cái cây chổi đó thì cái cây đó là nó bó lại một cái bó tròn như thế này, mình không có thể nhét vào trong cái chả này được. Còn cái cây này, cái sườn của nó là nó chỉ có một cái thanh thép nhỏ ở giữa thôi, mình cũng bỏ thêm cái thanh thép của mình vô nữa thì nó không có là đáng là bao nhiêu nha. Và cái sợi lông này thì nó có thể là xù to ra nè, hoặc là nó nhỏ lại. Đây, hai cái ghe này anh em thấy không? Sạch bông luôn. Còn những cái dán nhện mà bình thường như thế này, cái cây này nó quét cũng rất là tốt, không sợ phải bị rớt những cái rác vô trong hồ của mình. Dán nhện quá trời luôn anh em, đi qua cái là sạch bông luôn ha. Mấy bữa mình để dán nhện nhiều á, nhìn cái dàn hồ cá của mình nó khá là cũ kỹ luôn. Nó sắm cái chổi này về là quét là đã đời luôn nha anh em. Nhìn nè, dơ này đúng không, rất là dơ luôn. Sẽ đun vô đó, sạch bông liền. Em thấy ok không? Ở đây là có một cái chỗ dán nhện rất là nhiều nè. Để vắt cái chỗ này cho anh em xem. Rồi, quá là gọn luôn nha anh em. Nó có nhiều cái sợi nhựa như thế này á, thì nó quấn cái dán nhện vô đây rất là nhiều luôn, nó ít bị rớt xuống đất hay là rớt vô trong cái hồ cá của mình. Rồi bây giờ thì anh em thấy cái cây này khá là dơ. Rồi giờ qua đây mình sẽ vệ sinh trong một cái kẽ của hồ kính cho anh em xem này. Trong đây anh em thấy nó có dán nhện nè, sẽ đun cây này vô nha. Đó, nó vừa là thấy dán nhện mà nó vừa làm rớt bụi ra luôn nha anh em. Đó, anh em thấy cái kẽ hồ kính của mình nè, bây giờ nó sạch hơn rất là nhiều. Ở ngoài quét dán nhện ra thì nó còn quét bụi được nữa, nó rất là hay. Để mình kiếm cái kẽ này, đây cái kẽ này rất là dơ. Wow, quá là đã luôn nha anh em. Bây giờ mình ra ngoài sau mình quét cho cái dàn kính của mình ngoài đó. Bây giờ mình sẽ vệ sinh cái kẽ giữa này nha. Quá đã luôn anh em ơi, sạch sẽ, cực kỳ sạch sẽ luôn nha. Ôi, ở dưới đây cá mình nó đẻ rồi anh em ơi. Đây là một trong những cái em cá mà mắc tiền nhất của trại mình luôn ấy. Cái này là cá mình nhập về. Wow, đây chính là dòng cá luôn Tobass Ribbon. Nó gọi là cầu thêu nha anh em, vì có 3 cái sợi ribbon nó bằng nhau á. Nhưng mà ở trong đây là mình làm cá giống á, mình đã cắt tỉa bớt ribbon fin và tay bơi của nó rồi. Đây nó bắt đầu nó ra lại nè. Đó, đã luôn anh em ơi. Em cá trống này là mình nhốt vô sẵn để mình sợ là lỡ cái con mà nó mới vừa đẻ nó rớt xuống dưới đáy này nè, cá trống nó tưởng thức ăn á, nó lại nó cắn nữa. Đây là cá mái của mình. Đấy, em này tay bơi rất là khủng luôn. Em cá này á, cặp cá này anh em đoán là sẽ là bao nhiêu tiền, chứ mình không có nói ở đây nha. Nói ở đây là sợ mất công anh em kêu mình là nói xạo nữa. Các con mới đẻ ra này anh em, mình đánh giá thì cái em cá mái này nó ôm bầu cũng khá là ít, thế nên bù lại là cá con nó rất là to. Anh em thấy nè, cá con mới đẻ ra mà nó đã to như thế này rồi. Cái này là nó bằng người ta nuôi tầm khoảng là 4 đến 5 ngày nó mới to như thế này nha anh em. Nếu mà đẻ nhiều thì phải 4 đến 5 ngày nó mới đạt được cái size đó. Mấy em này mới đẻ ra luôn, thế nên nó còn cái noãn ở dưới bụng của các con nè. Anh em thấy cái bụng nó hơi tròn là như vậy. Cái này là rất là tuyệt vời nha anh em. Và đây là ngày hôm sau, anh em thấy trên trời nè, mây đen nó giăng kín lối hết luôn, nhìn cái trời nó rất là buồn. Và ở quê mình ấy đang bị ảnh hưởng bởi bão rồi áp thấp nhiệt đới nữa, nó dồn dập liên tục, thế nên là cái lượng mưa nó rất là nhiều. Và ở trên nguồn á, là những cái đập thủy điện người ta đã thông báo là sẽ xả nước lũ xuống, là xuống cái chỗ mình đang ở đồng bằng đó anh em. Thì nước mình thấy nó xuống đây nó lớn rất là nhanh nha. Và hiện tại là nước nó cũng đã khỏa bực rồi. Khỏa bực có nghĩa là nó sẽ vượt qua khỏi cái bờ sông và nó đang tràn lên trên ruộng nè. Anh em thấy nè, nước trong ruộng mình nó lên màu đục đục vàng vàng như thế này đó anh em. Bây giờ mình sẽ lại chỗ kia, thấy có anh kia anh đang cấp trá, mình lại mình quay cho mọi người xem nha.
gió quá. Bữa này có lúa chưa tỏ được nè. Ở đằng đây nè. Ở đằng đây chứ vẫn còn bắp ma có phải bữa tôi bá chục không bá chục ở dạ xuống ơi. Có. Yeah. Chục khí mấy bá chục nhiều xuống ơi. Đã tới chiều mới tròn được. Tròn trừ chứ đừng thấy có nè. Anh bỏ anh tay em cái em bỏ vô xôi cho. Còn bò nữa kìa anh. Tuổi thơ. Để em đem vô cho. Đây là cá biển màu nhưng mà không có màu nha anh em. Ôi, mình quay cho anh em xem một cái điều này nè, rất là tội nha. Bây giờ là hồi nãy ông anh á, ổng cắt cá chỗ này ra có con quá trời luôn nè anh. Có dốc rồi đó chứ. Được quá đã luôn rồi, sống lại tiện đó ăn vui bác một con mà vô nó đã quá rồi con anh đúng. Có thùng nó ái mà À, chờ mình bỏ mấy con cá bự qua đây đi anh, cái mình đổ cái xô nó đi để ngâm ngâm nó quằn quằn cho nên chắc không cháy. To ghê, mà này chắc dưới sông lên anh thì. Cái rớt mang to lớn rồi. Dạ. Cái rớt gì mà. Dạ. Ồ, cũng có mấy bờ rô đồng nè. À, không, em gọn đây nè, em gọn đây nè, em đổ nước em gọn nó qua. Rồi ok. Này giờ mình sẽ thả mấy con cá con đi nha anh em. Cái rô phi con nè, tội lắm. Rớt mang to lớn không, qua nó vô lẹ. Dạ. Đủ. Con này hồi kêu có gì ta, có mương hả anh? Nhìn bò này cái màu giống có mương thì. Có rầm. Dạ. Có rầm đi, khỏi đi. Thả trước cái này nha anh em. Mình sẽ thả nó qua bên đây nha anh em. Chứ bên kia là nó sợ nó quằn vô trong cái lưới lại. Ok, qua thả lại miếng nữa. Đây anh, nghiêng miếng nữa đi anh. Đây có nè. Này là đi coi bắt cá, làm việc công ích nha nè, bảo tồn mấy con cá này. Nè, anh em nào mà nuôi cá bằng thùng xốp là thấy con này là thấy xà nè, dễ nhủi nha anh em. Oxy rồi có bể màu nên là có oxy, không oxy cũng được, nhưng mà mấy con đẹp, mấy cái con mà đuôi to á là phải có oxy, là phải có đưa oxy cho nó linh hoạt, chứ không cứ bơi cà đừ á. Vai bự nó bữa nạn nè. Đúng rồi, bữa nạn nè là phải cho bữa linh hoạt, giống như là mình cho bữa tập tạ. Dục được đó. Dạ đúng rồi. Rồi lên nha anh em ơi. Rất dứt khoát luôn. Có không? Không có rồi. Không có rồi, thả lại. Cái này là bắt cá kiểu đam mê nha anh em. Có lần con, 1 con đến 2 con vậy đó. Đây là cái cách đánh dấu nước lụt. Coi nước có lớn không nha anh em. Chẳng ngang đây nè, nước mà nó qua thôi cái này nhiều á là lo chạy về dọn đồ ở nhà. Ở đây nó cất lên được thấy 2 con cá sặc nha anh em. Đây cá sặc này nó khá là đẹp luôn á. Màu nó là con này mình nó lên hồ nền mà nền đen nè, làm màu rất là đẹp luôn. Đây anh em nuôi cá cảnh hết không? Còn con cá này nè anh em, mình nói với anh em là nó giống là 100% là nó giống như con cá mà sọc ngựa cánh tiên vậy đó. Giống như con cá này là nguồn gốc của con sọc ngựa cánh tiên luôn này em ơi. Anh em thấy cái tay bơi nó không? Nó tay bơi nó như thế này. Thì sọc ngựa cánh tiên thì nó sẽ có những con sọc ngựa thường, mà có những con sọc ngựa cánh tiên á. Sọc ngựa cánh tiên nó sẽ dài hơn. Con này nhìn đi trang luôn rồi đây. Con này lớn hơn. Nói con này thêm tí màu xanh và quen cho nó là đi trang luôn. Mà mình thấy ở trên đây này, thấy em cá rô phi này mình thấy tội quá. Nãy nó quá trời cá con luôn. Mình cũng có cái con mình thả lên trên kia rồi. Mình cũng tính là thôi để mặc kệ con này đây đi, nhưng mà thấy nó tội quá, tại vì nó đang giữ con á. Giờ thả con cá con là nó không biết nó có sống nổi không nữa. Mình tính hỏi là mua lại con cá rô phi to này mình thả cho nó sống. Nó thấy tội quá nha.
Thì nó bình thường nó một mình nó thì được, nhưng mà giờ nó đang có cá con á nè. Chưa về hả anh? Dạ. Anh mà em nuôi đi nè. Bón lại em con cá bự nữa đi. Bón lại em con cá bự đi, em thỏa những tậu có mấy con có con. Không, thỏa đi. Thế Thỏa đi. được ăn, bón em đi. Không tiếp tục được rồi nha anh em. Thôi tạm biệt nha. Để mình gớt mấy con cá con của nó mình thả đi. Ok nha. Ảnh không có bán mày cho tao được, thế nên là giờ tao sẽ vớt cá con đi nha. Ôi, kiến lửa nó cắn này rồi. Chơi đây nè, đây nè. Cái con này. Đây. Cái kiến lửa nó bị nước ngập á. Bò nó cắn quá trời. Ôi, nước chỗ này giờ nó chảy như cái thác luôn nha nè. Nãy chảy bình thường mà giờ chảy dữ. Nước lớn rồi, về nhà dọn đồ thôi. Đây là phòng cá của mình nha anh em. Đấy, phòng cá. Bên đây là trong trại cá của mình nè. Bên đây khu vực cá giống. Đây là mấy cái dàn cá beta này của mình. Trời ơi, nay nước lớn rồi anh em ơi. Nước lớn rồi nha. Nước tới đây rồi. Này là nó nước lụt đó nha anh em, chứ không phải nước mưa bình thường. Mà nó xong rồi đó. Chết rồi anh em ơi, anh em thấy nè. Bạo la nước luôn. Hy vọng là nước nó sẽ không có lớn lên so với cái trại của mình anh em ơi. Bây giờ mà nó vô cái là hồ cá nó ngã nghiêng hết. Rất là nhiều nước ở dưới luôn anh em, nguyên một con đường nước nha. Anh em thấy cái này quen không? Đây, cái này là cái bức tranh của mình. Ghê quá anh em ơi. Nó đang trồi lên trên kia. Thôi, mình sẽ theo dõi rồi cập nhật tình hình cho anh em xem tiếp nha. Sẽ có một cái video mùa nước lũ. Bởi vì nước mà từ chỗ này á, nó lên trên cái sân rồi nó vô trong mấy cái bậc tân cấp này thì nó cũng khoảng cách nó không có cao lắm anh em ơi. Nó cỡ tầm 1 mét nữa, 1 mét nữa là vô trong trại mình rồi. Khá là lo luôn anh em ơi. như mấy cái thùng xốp này nè, ví dụ như là thùng xốp này á, mà nước nó chỉ cần vô đến 1/3 thôi là coi như là cái thùng này nó ngã nghiêng, nó trôi tán phương tứ hướng rồi anh em, nó không có còn nguyên vẹn như thế này. Lo quá. Không biết là chỗ anh em như thế nào nha. Chỗ mình hiện tại là mình đang ở miền Trung và mình đang ở Quảng Nam. Máy này là chưa cho cá ăn, cũng như là không có bật điện, không bật oxy nữa anh em, chỉ bật cái đèn cho nó sáng thôi. Sợ quá vì cái trời mưa bão như thế này á, mà anh em cho nó cá nó ăn ngày 2 đến 3 bữa coi như là nó rất là dễ bệnh. Nhìn thấy nè, cái gió bão gió chướng nhìn đó, em thấy cái gió nó rất là khủng nha, sợ quá. Hiện tại nước nó đã lớn hơn lúc nãy là 15 đến 20 cm rồi anh em, nó mắc mé vào trong cái sân của mình luôn nè. Mình đang ra mình xem nước như thế nào. Và hiện tại thì mình cũng đang vớt cá ở trong cái hồ sống này ra, chứ không để chút nữa nước lớn á, thì nó sẽ trôi đi hết nha. Trời mưa phải mang dù vớt cá luôn anh em ơi, ướt hết người luôn. Nên mình sẽ cho nó vô đỡ trong cái thùng xốp to như thế này. Mình vừa vớt tụi cá ở dưới cái hồ sống của mình lên đây anh em. Cái thùng này nó to nhưng mà nhìn như vậy chứ chút xíu nữa vớt thêm cá nó sẽ rất là chật. Lúc chiều mình quay cho anh em xem thì nó ở ngoài đường lần, mà giờ là nó vô tới trong cái sân của mình rồi. Đây anh em, màu nước mà màu vàng vàng như thế này là nước lũ nha anh em, nó không phải nước mưa đâu, nó chảy rất là ghê luôn. Nước chảy hiện tại rất là xiết và nó cũng đã trôi vô sân mình khá là nhiều rồi anh em ơi. Mình nghĩ là chút xíu nữa thôi, cỡ tầm khoảng 10-15 phút nữa thôi là nó sẽ dâng lên tới cái bậc tân cấp đầu tiên. Khá là rén anh em ơi, tại vì cái bậc tân cấp đầu tiên này có chút xíu nữa là nó lên tới cái bậc trên đây rồi.
Trời ơi, quá sợ luôn anh em. Nãy giờ mình cũng đã vớt bớt cá trong cái hồ sống của mình ra ngoài đây. Lò quá anh em ơi. Thôi để mình quay cửa chính, mình quay cho anh em xem nha. Không, cái cửa này cửa sổ nhé, cửa sổ nhưng mà nó ở chính giữa trại. Quá rén luôn. Anh em nhìn cái nước nó nè. Nước dã man con ngang luôn anh em ơi. Rồi mình bỏ ra ngoài cửa rồi mình quay cho anh em. Ôi, khiếp luôn anh em ơi. Anh em nhìn nè. Quá kinh khủng luôn á. Phía trên. Đây, mọi người đang tranh thủ dọn dẹp rác với lại mấy cái cây. Tại vì bây giờ cơ bản là nếu mà nước lụt vô thì rác có để trước hiên để chờ xe đến lấy nó cũng trôi anh em. Giờ không có chỗ nào để nữa hết đó, nên là bắt buộc nó phải trôi. Rồi hiện tại là nước vô trong sân rồi nha anh em ơi. Nãy nó vô chút xíu rồi, giờ nó vô nhiều lắm nha. Nó chảy ngược vô đây là đây nè anh em. Quá là nhiều rồi. Nghĩ là nó sẽ lên cái bậc tăng cấp này khá là nhanh thôi. Anh em nhìn ra ngoài đường nó chảy giống như là cái thác vậy đó. Nó chảy ghê lắm nha anh em ơi. Cái này chắc tầm khoảng 12 sân sinh tử. Nếu mà nước này nó tràn vào trong trại là coi như mấy cái thùng kem rồi mấy cái thùng xốp này là nó toan hết nha anh em, nó sẽ trôi lẫn cỡn hết á. Để mình qua trước cái cửa chính của trại mình quay cho anh em xem nhìn ra ngoài đường. Rồi nước lớn lắm nè, em thấy nước nó rất là gần so với cái nền trại của mình luôn. Mình soi ra xung quanh xem nè. Wow, nước là dễ sợ luôn anh em ơi. Anh em nhìn thấy nó trồi xuống dưới nè. Bây giờ là 2 giờ sáng nha anh em. Nước nó cũng đã tràn vào trong bên trại của mình rồi. Ở đây đang dời những cái thùng kem cái giống học sinh này đi nè. Cái tủ lạnh thì cũng đã được chuyển lên cao. Còn cái giống cao cấp á, thì mình sẽ đóng vô trong bao như thế này. Cái giống này thì mình cũng không có thể chung nó với nhau lên hồ kính được anh em nên là cái đóng bao rồi cái mình vận chuyển, mình chất vô trong thùng xốp và mình chuyển lên trên gác của mình nó cao hơn. Còn những cái cá bầy á, ví dụ như cá bầy full gold, mấy cái bầy này, mấy cái bầy nào mà nó thấp thấp đó anh em, thì mình sẽ ôi nước nó đang lên anh em ơi. Nè anh em thấy nước nó lớn chứ không? Nó càng ngày nó càng lớn như nước lụt vô anh em ơi. Cái chảy anh em thôi mình sẽ tranh thủ mình đóng rồi mình chuyển cá lên trên cái dàn kính này nha anh em. Anh em thông cảm cái lúc mà nguy bắt như thế này thì mình sẽ không có quay cận cảnh cho anh em xem được. Cái gì mình sẽ quay cập nhật lại cho anh em xem sau nha. Đây là mẹ mình nha anh em. Mẹ mình đang vớt cá ở trong cái mương cá mú. Hiện tại nước lụt nó cả đầu trước và đầu sau luôn. Đầu sau thì nó đang chảy nước vô như thế này nè. Đầu sau là nước nó vô trong đây rồi nha anh em. Đó, những cái thùng xốp này nó rất là dễ có nguy cơ là sẽ bị lật đổ cá. Quá nguy hiểm luôn anh em ơi. Còn nước lụt mà ở ngoài trước nó chảy vô á, là nó chảy vô trại của mình. Mình lấy mấy cái bao mình che bớt lại rồi cho nó không có chảy gắt vô nữa anh em. Rồi lúc này mình chưa che là nước lụt nó tràn vào đây nhiều lắm. Để mình che cái chỗ này cho nó đỡ lại bớt nha. Nó vô trong trại mình là qua cái đường đó thôi. Nãy giờ thì mình cũng đã đóng sẵn cá vào trong bao rồi như thế này. Đấy. Nếu mà nước mà nó có lên quá khỏi cái thùng xốp này á thì mình sẽ vận chuyển số cá này lên trên chỗ cao hơn. Còn nếu mà nước nó không tới thì sau này mình chỉ cần mở bao mà mình thả tụi cá này ra lại thì nó khá là an toàn. Những cái bầy cá mà ở dưới thấp này thì mình cũng đã chuyển lên trên hồ kính rồi.
iPhone Gold lên là đèn luôn nha anh em. May là hôm bữa nó còn trống vài hồ. Mình cũng đã đóng xong một dãy ổ từ đó qua đây. Bây giờ mình sẽ đóng tiếp từ đây là đằng kia nha anh em. Đó, đóng cho nó xong hết chỗ cái giống này để cho nó yên tâm cái đã, rồi mình mới qua chỗ khu vực cá Hồng Sơn tiếp. Sáng ngày hôm sau, đây chính là mực nước lụt của đợt đầu tiên nha anh em. Đợt này thì nó chưa có vô nhà mình, nhưng mà nó còn xả vài đợt nữa, 2-3 đợt nữa, và nghe nói là nước nó sẽ lớn hơn cái đợt đầu tiên rất là nhiều luôn nha. Hay đợt đầu tiên thì nó chỉ vô tới chỗ cái hiên mình thôi, vô tới hiên nhà thôi chứ chưa có vô cửa chính trong nhà của mình. Và bây giờ thì mời mọi người cùng theo dõi tiếp cái quá trình chạy lũ nha. Nước nó đã rút ra khỏi trại mình rồi, nó chủ yếu là nó vô bằng cái cửa phía trước, nhưng mà tối hôm qua mình cũng có che lại nè, rồi cộng với theo thời gian thì nó cũng rút nước ở ngoài đường đi. Trong đây thì nó chỉ còn một ít nước thôi nha, chứ tối hôm qua là nó tràn hết cái trại mình luôn. Hôm qua cũng có mấy em cá nó ướt nước á, nó phóng từ hồ cá nó ra luôn, chứ mình cũng vớt vô rồi. Nhưng mà hôm qua mình nhớ là còn sót một em cá trống nữa, không biết là giờ nó đang nằm ở chỗ này không. Có khi nó trôi ra ngoài vườn đó anh em. Mình tối hôm qua mình cũng đang ngồi ngoài vườn á, mình đói bụng quá, mình chế gói mì tôm mình ăn thì mình thấy tự nhiên có con cá mái đâm bô, nó chơi sọt bông nó bơi lại ngay chân mình luôn. Và hiện tại thì nước nó rút ra thì cái trong cái trại mình nó xem giống như là khi chúng ta mà bơm đầy nước, nó tràn nước ra khỏi hồ cá vậy đó anh em. Anh em thấy cái dòng chảy của nó nè, khiếp đảm lắm á, không biết ai mà ở cửa này ra nữa ta. Dòng chảy dã man luôn. Cái này là view này là đứng gần với lại nước lụt nhất luôn nè, đó ghê. Rồi cái số cá mà đóng trong đây thì nước mà giật xuống nữa thì mình sẽ mở bao thả cho tụi này nó bơi ra ngoài. Ở ngoài đóng mấy cái bao này cũng hết mấy tiếng đồng hồ nữa. Bên đây nữa. Mấy thùng kem mà hôm bữa mình để với chai dông dưới đất á, nè mình cũng để dời lên hết rồi nha, sợ quá. Còn cái hồ này chắc để mình thả nó ra. Hồ này đang đóng ở dở cái thôi, nước nó không có thấy nó không vô trại nhiều nữa, cái mình ngưng rồi. Đang đóng mấy hồ chỗ đó. Ngoài sau quay cho anh em xem. Rồi sao mẹ mình để cho mấy cái thùng xốp vào đây luôn rồi, khó đi quá. Đây là ngoài sau nhà của mình, chính là trại của mẹ mình anh em. Hôm bữa mình có quay cho anh em xem đó, nước nó ngập rất là nhiều luôn. Chỗ này thì chút xíu nó sẽ vô trong phòng của mình, lỡ vô trong phòng. Cái này chắc là mình nghĩ chắc nước mưa nó dồn lại trong cái vườn của mình đó, nên nó là nước chỗ này nó mới dâng cao nè. Chứ còn nước lũ ở đầu kia chảy vô thì nó đã cạn rồi, nó không còn chảy nữa. Mấy cái chuồng sóc của mình thì nó khi nào mà nó lúc gần hết cái viên gạch đó thì mình sẽ dời tụi nó đi. Chiều ngày hôm nay thì nước ở ngoài sau trại của mẹ mình nó cũng đã rút hết rồi nha anh em. Mà lúc nãy mình đi ra ngoài sau mình thấy có mấy con cá nó bị thất lạc, nó bơi ngoài đó. Giờ mình sẽ ra mình giải cứu mấy con cá nha. Mình cầm cái ca đây cho nó tiện nha anh em. Sáng nước nó vô tới đây luôn nè, bây giờ nó rút ra ngoài đây rồi. Ở trên cái vườn mình thì chủ yếu là nước mưa thôi, tại vì cái mực nước lũ năm nay nó chưa có cao hơn so với cái thành bê tông của mình. Hồi đó làm cái thành bê tông này kỹ lắm anh em, đổ có pha trong đó, nó đóng có pha rồi đổ bê tông tươi ấy, nó khá là chắc chắn luôn. Nãy mình thấy có mấy con nó bơi ở chỗ này nè anh em, để mình đi tìm thử nha. Hy vọng là không bị lỡ chân. Kìa anh em ơi, đợi mình xíu nha. Nó thấy mình nó trốn rồi nè. Ở đây nó bơi theo một cái đàn 3 con 4 con. Con chỗ này nè, mình zoom lên đây, một em nè, anh em thấy không? Đấy, rồi ở bên đây là nó bơi
ba con trong như thế này để mình tìm. Đây rồi, cá vĩ mà thất lạc, giờ làm sao vớt được nó ta? Mình có cách rồi, cái cây vợt này nó ngắn quá, mình vô mình lấy cái cây vợt và dài hơn đi. Đây là cây vợt mới của mình, mình cột nó vô cái ống điện 16 nè, đó, cho nó dài như thế này. Nên mình vớt cá cho nó dễ nha, chứ mấy con cá này nó bơi rất là lẹ luôn. Anh em hãy xem cái tài bắt cá của mình. Biết là con đầu tiên mình bắt cái trống không? Đây có rồi nha, anh thấy em rồi đây. Chạy đi đâu? Giờ một đứa dòng gì ta? Nghe mẹ mình nói thì có một cái hồ cá Dumbo Redtail ở trong cái bạc đen kia, nó vớt không hết cá kịp đó nè, nước nó lớn rồi, ra là đã thấy nước lớn rồi. Ở đây hai em nữa nè, sau cái dàn sắt này nha anh em. Thì cá này nó bơi ra đây, khi mà nó ra đây nè, nó bơi theo bầy á. Cá con nữa nè anh em, trời ơi, cái con ngay bên cái vợt đó. Rồi chặt hết luôn, tại vì mình bị hụt tay. Cái này là chắc chắn sẽ dính nè. Đấy, hai em cá con. Mình đỡ luôn. Rồi xem ở góc bên này đi anh em. Mấy kia nãy mình động nước cái nó bơi, nó sợ nó bơi rồi. Để mình kể cho anh em nghe một cái câu chuyện mà lúc sáng này mình gặp nè, nó rất là hay luôn nha. Này bơi nhanh quá. Tối hôm qua là bắt đầu dọn những cái thùng kem lên trên những cái tầng kính, tầng khay xanh của mình nó cao hơn này. Thì mấy con cái kia nó giống như nó có một cái linh cảm gì đó mà tụi nó biết được là có nước lụt tràn vào trong trại á, thế nên là tụi nó rất là ớt nước luôn. Mà nó cứ vài con á là nó cứ một hồi là vài con nó phóng xuống nước, nhưng mà mình gặp được một em cá mái Dumbo Redtail sọt riết bông đấy, nó bơi ở trong trại mà. Để mình quay cho anh em xem nha. Nó bơi là ở trong cái trại chính của mình đấy. Cái mình mới dọn dẹp hồi xong xuôi rồi mà mình bắt nó hồi không được đó anh em. Cái mình mới ra cái khu trại cũ của mẹ mình ngồi đây có một cái bàn nhỏ mình ngồi mình ăn. Thì con cá Dumbo Redtail sọt riết bông đó nó lại bơi tới ngay cái chân của mình luôn anh em. Đó, nên là chị mình có nói là con cá này á, thôi đừng có bán nó, cứ để nó lại để làm giống, để mình nuôi chứ đừng có bán nó nha. Tại vì con cá đó kiểu như nó có linh tính sao anh em, nên mình sẽ để lại. Con này con gì ta? Cá con anh em ơi. Chút xíu nữa mình sẽ vô mình quay cho anh em xem chân dung em cá mái Dumbo Redtail sọt riết bông đó. Con nó thì một cái phân khúc tầm thấp thôi nha anh em, nó không có giá trị cao đâu. Mà con đó thì mình cũng đang để làm giống, thì mình để trong thùng kem ấy. Được 3 em, quá đã. Em đấy mình để trong thùng kem cho nó đẻ. Mình để trong đó có con trio là một em cá trống với lại hai em cá mái thôi. Mẹ sao quá nè. Ôi trời ơi, được rồi nha. Mấy này nó mưa quá nên là mình cầm cái máy ra mình quay thôi, chứ mình không có dám cầm cái mic ra, mình sợ nó hơi gương quá anh em. Nên là trời bão lụt thì mình quay video anh em thông cảm nha. Sẽ nghe thấy những cái tiếng tạp âm, tiếng gió thổi, tiếng cây xì xào. Em này bơi đâu đây? Lại đó nhanh, đúng rồi, lại đây nè, lại cho ăn nè, lại đây, đúng rồi, lại đây nha, lại đây nha. Yeah, đúng rồi. Mưa sổ mũi luôn anh em. Thức khuya, hồi sáng đó là 1:30 dậy rồi. 1:30 dậy đóng cá giống ở trong trại, đóng với bao á, mới thấy nó nổi đây. Này đây. Vớt cá này á, anh em đừng có vớt, nếu mà cá bị sảy anh em đừng có vớt cá như thế này. Ví dụ như đây là con cá đúng không, mình cứ vớt tới như này là cái gì nó không chạy. Mình để cái vợt bằng như thế này nè, đó vậy là dính cá nha, tỷ lệ hụt nó rất là ít. Vào đây, bên đây là tụi nó sẽ nhiều hơn á anh em, tại vì nó nước nó tràn ra, tụi nó bơi quanh quanh cái hồ chỗ này để mình thử tài vớt em cá này cho anh em xem nè. Ôi cái nước nó nhỏ xuống nó chạy, trời ơi. Chạy thôi, chỗ này nhiều cá nè, chỗ này ngon nè anh em, chỗ này ngon, chỗ này ngon.
Nó được một em. Thôi mình đem cái ca qua đây đi, cá nó qua bên đây nhiều à. Lúc nãy mình đi ra mình thấy 3-4 con, mình nghĩ chắc nó ít, ai ngờ ở đây nhiều quá. Hey, mấy em cá này thì chắc xíu nữa mình sẽ thả ra ngoài hồ thủy sinh luôn. Nói chứ giờ nó cá con mà nó không biết của dòng nào hết trơn à. Không có dám. Sao thấy cái chân mình nó rát rát vậy ta? Không, chứ đừng có va quẹt cái gì nó nhiễm trùng mới chết luôn á. Yeah, 3 em. Ồ, 4 em luôn chứ. Em thấy gió dã man không? Gió dễ sợ luôn em. À. Ở quê mình bây giờ là không có một cái lá chuối nào mà nó lành hết đó nè. Ồ, nhìn lên nè, nhìn xuống thấy có mấy chiếc xoài ngon à. Thấy cũng đã. Có khế luôn, khế bên đây nè. Rồi, quá đã anh em. Thôi, vớt cá tiếp. Cái gì xiên sâu. Ông anh hàng xóm sau này ở sau nhà mình, ông cũng nghiện cá dữ lắm. Để cái gì mình đem cá qua mình đổi, mình lấy sòi vậy. Uống cái vợt lại xíu nha anh em. Ok. Trốn đâu hết rồi mấy em cá con này. 3 em. Ồ, 4 em luôn. Mấy con này giờ thả ra hồi thủy sinh mai mốt lên mà chắc đã dữ lắm á nè. Đây, thu hoạch được chừng này quá là đã. Giờ mình sẽ mang tụi nó ra hồ thủy sinh mình thả luôn. Lấy cái vật này vô, chạy lỡ mưa nó trôi đi luôn á nè. Mình nghe tin đó thì nước vẫn còn đang xả đập thủy điện á anh em. Nó chứa nhiều nước trên đó lắm. Và bây giờ thì nó đang xả mấy đợt nữa mới hết nước. Rồi, cho tụi cá này làm quen sức. Cái này cái mương cá mà nó phát triển rất là tốt luôn nha. Cá con là bao la bạc ngàn luôn. Mà mình chưa có thời gian để mà mình quay lại cho mọi người xem thôi. Siêu nhiều cá con luôn nha. Rồi, để cho tụi nó quen đi. Hiện tại thì mình đang lội nước lụt để đi mua mì tôm về ăn nha anh em. Nước chảy rất là xiết luôn. Cái chiều mình đi lên là nó đang ngược chiều nước đó anh em. Lá nó trồi xuống nè. Đây, giờ ở trong số mình là mọi người di chuyển bằng cái ghe hết nha. Một là đi bộ, hai là đi ghe thôi. Nước quá nhiều luôn. Đây, mình đi mua nhu yếu thực phẩm về để mà trữ ăn trong lụt nha anh em. Mà nó mua toàn biên bim nè anh em. Với lại mua nước. Đây là đường chính ở chỗ quê mình. Đường này thì nó rộng hơn cái đường lúc nãy mình quay cho anh em xem nha. Đường này thì nó sẽ cao hơn nên là mình đi nó là khỏe lắm. Cái đợt đầu tiên mình quay cho anh em xem nước nó ở ngoài đường rồi nó lớn vào trong sân, trong hiên của mình, thì đó là đợt 1. Còn cái này là đang xả đợt 2. Nước nó mát mé cái trại à. Giờ cũng không biết làm gì hết anh em à. Mạng á thì không có nè, không có điện nè, rồi nước nó ngập bao la hết, hồ cá thì ngổn ngang. Nói chung là cũng có khá là nhiều việc để làm trong trại đó, nhưng mà mình cũng không có làm được anh em. Vì mình nghe nói là chiều tối ngày hôm nay sẽ xả đập một lần nữa, nước nó sẽ lớn hơn lần 1 và lần 2 luôn anh em. Nghe nó cũng khá là hoang mang. Thì thôi trong cái lúc mà chờ này mình đổ hết cá thủy sinh qua bên cái thùng xanh còn lại, cái mình lấy nửa cái thùng, mình gắn 4 cái canh nước 5 lít đấy, canh nước suối 5 lít đó, mình cột vô như thế này, cái mình bơi đi, mình chơi trong nhà cho vui. Thì trong nhà mình mấy nay chơi cái này không anh em ơi, chứ đâu có cầm được cái điện thoại đâu đó, nó tách biệt cái cuộc sống mà thường nhật mọi ngày luôn. Bây giờ nó khác lắm nha. Bây giờ là 6 giờ chiều ngày 29 tháng 10. Nước lụt nó lớn lại anh em à. Hiện tại thì nó cũng đã vô trong nhà mình rồi. Và cái đợt này mà nó trở lại á là nó lớn hơn so với cái ngày hôm trước nha anh em.
Nước bắt đầu nó tuôn qua trong những cái khe cửa như này. Mình cũng có che nhưng mà không thể nào mà che hết được. Đây, này mình cũng che vô mà nước nó cũng vẫn tuôn vô luôn. Mình đang chuyển mấy cái thùng xốp này xuống đây. Này là thùng xốp đóng cá. Mình chuyển xuống đây để cái thùng xốp nào, để cái hồ cánh nào mình nó bị thấp á này, thì mình sẽ cho nó vô trong cái thùng xốp đóng cá đó, cộng với mấy cái thùng kem này nha. Bây giờ coi như là không làm được gì nữa rồi. Cái số cá mà hôm bữa mình đã đóng với những cái bao nhỏ anh em nhớ không? Một bao đó mình đóng 2 đến 3 con á, qua một ngày thôi nha, là tụi nó, trong đó có một số con là nó cắn nhau nó chết, nước nó hôi cực kỳ luôn. Mình thả lại tụi cá ra hết rồi, tội nghiệp tụi nó anh em ơi. Rồi anh em nhìn nè, cái mực nước lục ở bên ngoài cửa sổ này nè, nó đang cao hơn trong trại mình nên nó là nó mới chảy vô. Mình hy vọng là nó chỉ vô tầm khoảng 15 đến 20 cm thôi anh em, đừng có vô cao quá. Nếu mà vô cao nữa thì mấy cái thùng xốp này nó sẽ lật hết nha. Hy vọng là tụi cá này nó vẫn bình an anh em ơi. Cái còn đồ đạc ở trong nhà mình thì cũng đã kê hết rồi. Tụi cá này á mình cũng tính là kê sớm hơn, nhưng mà không được. Nếu mà mình làm sớm hơn, nếu mà nước nó chưa tới á, lúc đó cá nó sẽ rất là đừ, tại vì mình chuyển hồ mới cho nó nè. Cái thứ hai nữa là nó đổi cái môi trường sống á, thì con cá nó cũng dễ sốc lắm nếu mà mình làm không kỹ. Tại vì cái này mình dọn giống như là dọn chạy luôn, chứ không phải là mình nhập cá giống về rồi mình thuần nước nó, thì như vậy nó rất an toàn. Còn kiểu mà chạy lục á thì nó rất là nguy hiểm nha. Ở dưới đây có hai hồ. Ui rồi, có con ếch dưới đây, nó ăn cá con mình rồi sao anh em? Trời ơi, nó ăn cái bụng nó mập ịt luôn kìa. Đây là 2 hồ cá con gold của mình anh em ơi. Để mình xử lý con ếch này cái đã. Mình đã tóm được con ếch này rồi nha anh em. Bây giờ thả ra ngoài đây cho nó trôi theo cái dòng nước lũ luôn. Để ở đây đi. Đi đi. Hoặc xuống nó bơi đi nè. Rồi ok, thôi mình lo công việc ở trong trại mình tiếp. Rồi xin chào anh em nha. Nước bây giờ là nó cao hơn nửa cái thùng xốp của mình rồi. Bây giờ mình sẽ nghiêng cái thùng xốp đi đó, cho còn là chừa là một xíu nước thôi cho nó nổi thùng xốp lên. Qua đây đây cá con nè. Đây ví dụ như đây là một hồ cá con đúng không? Đây mình sẽ kéo ra. Cái này là nó có cá con trong đây luôn anh em ơi. Là cứ quay cho cái vợt nghe. Mình sẽ đổ ra như này nha anh em. ủng hộ có tinh thần luôn nha mọi người. Nè có cá nó trôi ra nó lọc vô vợt nè. Suy nghĩ của ta là phải nhanh với cái gì. Từ từ ha. Có con không có trâu rồi đó. Để luồn cá vô. Luồn mấy cá vô. Đột nhiên một gác thôi. Đó. Một gác thôi nữa. Rồi mọi người ơi. Con này là cô kiểm tra cái thùng hồi nãy thì thùng không chết quá rồi là con đổ nước vào con dẹp cái thùng lên để cho này. Mà kiểm tra. Cái này miếng đáo. Ủa chưa? Ủa rồi đi. Vâng. Kiếm cái vợt. Đưa cái vợt đây đây. Anh đâu? Nhưng mà nước không phải anh còn dùng bên cạnh trong số gì đây. Đây này. Đây còn cái vợt. Đây. Đừng ra đi đâu. Đây canh nước nè. Được đâu rồi đó ha. Được chân bố còn. Đâu rồi đó ha. Được thật. Đi múc này, đi múc đây. Đó đi đi. Đây như này nha anh em, thùng xốp nó nổi như này nha anh em. Đấy, giờ mình sẽ lấy lưới hay là lấy cái dây để mình rào hết quanh cái khu vực này luôn. Rào hết thôi khu vực này. Quay ăn lại đi. Hả? Cái đi của ở ngoài sau á, đã đổ nước ra cho thùng xốp nó nổi lên rồi, thì bây giờ là cả nhà mình xúm vào trong trại của mình nha anh em. Anh em nhớ cái khu này không? Đây chính là cái khu vật thùng xốp cá giống của mình. Giờ nó nổi ngổn ngang hết nha anh em. Ống nước, ống oxy gì là nói là buồn nó vô lại giờ hay hết luôn. Đây là ban đêm. Ô mà mấy cái thùng này tự nó chảy vô trong nhà mình luôn á anh em.
Hiện tại là mình đã nghiêng hết nước trong thùng xốp ra rồi anh em, mà thùng xốp nó sẽ nổi. Mà trong cái thời gian đó thì cũng có một số cái thùng nó bị lật rồi. Giờ mình sẽ đi vớt cá lại nha anh em. Này full gold nè. Đi là xíu là thấy liền à. Tại vì tụi nó xảy ra cũng nhiều lắm. Với một phần mình nghiêng thùng xốp cũng nôn á anh em. Đây. Có con gì mà nó bơi ra đây nè anh em. Rồi nó tàng hình luôn rồi hay sao á. Này con gold á. Đang quay không có biết giờ đâu. Đây nè. Đó. Như đây. Con này sao nhìn giống cá mương như vậy trời. Ơi. Cá mương. Sao vậy? Con cá mương đang trâu vô đây luôn nè. Con cá của mình đâu ốm vô đây đâu. Vẫn được cá mương luôn anh em ơi. Chứ sao vậy, hàng gì nó bơi nhanh lắm. Không. Nè anh em nhìn nè. Mình đâu có con cái nào như vậy đâu. Thấy không? Mà con này nó bơi nhanh lắm. Nè, thấy chưa? Nó ốm vô mà thấy không? Đó, dẹp lép luôn. Lại hồn luôn á, vớt được cá mương luôn. Bỏ vô thùng này hả nè? Không biết lời hay lỗ nữa. Vớt thêm được con cá mương. Đây là cái phòng cá giống của mình, cũng như là phòng làm việc. Trời đất ơi anh em ơi. Phòng cá giống với lại phòng làm việc của mình anh em nhìn này. Giờ là cái chân mình đi vô đây là mình thấy là bùn non quá trời luôn anh em. Có cái gì đen ở đây. Ủa, mới thấy đây mà. Ui, con cá muống đỏ của mẹ mình. Tụi nó vô trong phòng mình luôn anh em ơi. Giờ tranh thủ vớt chứ không là nó sẽ trôi ra khỏi nhà mình luôn. Mình không biết là cái bài của mình nó có hư không nè. Tại vì trong đây nó có động cơ nữa anh em ơi. Coi. Ui, coi nữa nè. Mình hy vọng là nước tới đường nó lên nữa. Tại vì giờ mình lên tầng kính 1 này là dọn cũng mệt lắm anh em ơi. Quay, con gì đây? Nổi lên đi tụi bay ơi. Tao mới cứu tụi bay được chứ không à. Coi như dưới đây là chết nha. Đây là chết luôn á. Các con. Cho miếng vải. Hôm nay cho hết không? Con gì vậy, nhằn ghê gì anh em? Wow. Một tít. Thôi kệ nó đi. Thì sao? Thôi con này cứu là nó cắn mình rồi. Full gold. Con gì đang vậy? Vô luôn. Lại hồn luôn quá trời. Giờ cá sông nó vô trong trại mình luôn rồi. Có nào nó lai với mấy con cá mà trong trại mình không ta? Mấy cá bị sảy nè. Nhiều lắm gold nè. Coi nè. Nhóc cá luôn nè. Nè, sao cái thùng này ngã nghiêng vậy nè? Thùng cá thập cẩm đâu rồi? Trời, nó giục luôn kêu biết đó luôn rồi nè. Anh này khổ nha. Rồi chút xíu nữa mình sẽ kiểm tra con cá mương ở trong đó nha. Sao mình nó để cái thùng này trôi luôn vậy? Mấy cái mương cá của mình chắc toan rồi anh em ơi. Nó lên xíu nữa là coi như mương cá nó đi hết luôn. Để đây mình sau thăm dò thử. Thấy đó nha. Khổ rồi anh em ơi. Đây hồ trùng chảy nè. Cái muống nó trôi ra đây nè anh em. Một bé. Hai bé. Rồi ở ngoài đây của má mình là tan tành rồi anh em ơi. Chậm máy mà nó run luôn anh em. Tại vì hôm nay làm nặng quá. Đầu cái giò quá anh em ơi. Cái chân mình trúng cái gạch ngay ngón bị gãy nữa. Đau nha. Anh em ơi, nhiều lắm anh em ơi. Ở Trăng nói sang chưa? Đóng cửa lại đây, tập trung đó nguồn đi nè. Nguồn đi có vô mương rồi. Nước lớn vô mương rồi. Vô mấy cái mương đi nè. Mương vớt rồi hả? Mương nó vớt chưa? Vớt cái trâu với trụ không? Mà đang nó vẫn sải nè.
ghê luôn anh ơi. Mình ở miền Trung mà cuộc sống nó giống như miền Tây vậy nè. Ăn. Rồi sẵn cái video này thì mình sẽ bắt luôn con cháu mình luôn nha anh em. Có một con chưa có chồng. Tại vì nước lụt dính bèo tắm luôn nè. Để luôn đi ăn luôn. Rồi, con cháu này đó. Con cháu này chưa có chồng nha anh em. Rồi, anh em nào chết thì nhắn tin mình, nhắn Zalo mình đi rồi mình gửi info cho. Rao bán trên mạng luôn. Mương cá bảy màu của mình chính thức thất thủ nha anh em. Giờ đi vớt mấy con cá con này lại thôi. Mới thả vô luôn á. Tại vì hôm bữa mình nó trôi cá ra mình vớt mình thả vô đây. Giờ vớt lại. Trong mương này là nhà mình đã vớt bớt rồi. Giờ nó còn sót thì mình vớt thêm thôi. Để nó trôi đi ổn lắm. Nước lụt thì ở trong nhà mình nó không có chảy xiết. Mà bên ngoài nó chảy rất là ghê anh em à. Bữa này mà lỡ trôi ra đường cái là chắc đi nó trôi tới biển luôn. Cô Trần đi trúng cục gạch ở dưới này nè. Giấc kia. Giấc kia. Dạ. Được đó. Thùng thập cẩm đâu? Ê, trốn đi. Cái thùng thập cẩm đi nhảy ra liền á, cái giật nén cận lắm. Trốn qua Nam đi. Hử? Đánh nó kìa. Đâu qua đây. Ê, cúi xuống mà đau cổ quá luôn á. Mình khom người xuống đi lẫn đỡ đau cổ. Cái đi qua đi lại về anh em ơi. Tội ghê luôn á. Mấy cái mương này chưa kịp ra sửa soạn cho tụi nó là ngập rồi. Giờ quá kinh khủng anh em ơi. Cái này là mình cũng cố gắng lắm rồi, làm cho nó bằng cái nhà hồi trước thì nó rất là sâu. Nhưng mà giờ cái nhà nó ngập liền. Nhà nó ngập thì giờ cái này nó cũng ngập luôn. Đáng thiệt sự luôn. Nhưng mà là mấy cái video này mình quay khá là lâu luôn anh em. Cái này là mương cá muống của mẹ mình nè, trời ơi. Trời ơi là trời. Để ngày mai nó đỡ gió mình bay flycam mình bay lên trời trên cao kia cho anh em xem là về cái đoạn mà nó ngập nước ở trong quê mình nó rất là dữ. Nhà nào cũng ngập hết á. Thùng thập cẩm đâu, mỏi tay quá rồi. Mấy anh chị mình ở trên cao lên em nó không sao. Đang ngắp ater nè, hư luôn rồi. Cúp điện 2 ngày xong phim. Thấy trò chơi chưa? Trò chơi trời cho. Đi với cái. Con này là con. Đừng có với con cá mương vô nghe. Con này là con chim nằm nọc. Bỏ đi con nó không phải con cá. Rồi bịch sơ dừa của tôi. Mấy cái lồng chim. Nạn trời ơi. Nạn khiếp luôn. Cười như được mùa ha. Dưới này còn nữa này nè, hơi no anh ơi, đừng có để trâu hết nước lụt nơi nè. Lượm lên đi nè, sao đứng nhìn vậy? Lượm. Nấu hết rồi chắc mẹ rồi. Vậy là trâu hết mấy cái lồng chim rồi. Mấy cái lồng chim để đây nhiều lắm. Để đây mấy cái tổ chim chứ. Trời đi đó quá trời luôn mà biết chưa. Ui cá này mày. Cho ra rồi nè, con coi. Yes. Mình cũng mới thấy con ô tặc sân nữa mà sao. Nó trốn ở đâu rồi, nó lặn rồi em mà. Mình ra mình coi cái chuồng gà ngoài này. Em gà nó rớt xuống đây, có bị rớt xuống nước không? Rớt xuống đây sợ nó chết đó chứ. Trời ơi, con cá muốn nó bơi trong kia luôn. Cứu tôi. Cứu mình anh em ơi. Nghĩ sao mà con cá muốn nó trôi vô trong chuồng gà luôn anh em ơi. Nó bơi nhanh quá. Mất dấu rồi hả ta? Ngoài đây dơ lắm anh em ơi. Ngoài đây cứt bò nhiều lắm anh em ơi. Mình mới đạp trúng miếng tôn, nó cứa qua cái chân mình luôn.
lên sâu nè. Gà đây anh em ơi, có một con đó nó bị yếu rồi. Tụi này nó cũng khôn á. Mình nhìn xuống cái chân coi nó có bị máu. Ghê quá. Cướp vào miếng con này nè. Thôi chắc mình đi vô anh em ơi. Bây giờ quá. Nó đi vô mà cũng không được luôn á anh em. Các con nè. Dán ở trên nha. Nhảy xuống dưới là chết luôn á con. Ôi, con cá muốn. Thiệt tình luôn ấy, sao tụi nó báo ghê vậy anh em ơi. Mới thấy đây mà sao nó nhảy đâu rồi. Vớt đại luôn nè. Hút à. Đi vô nha. Vô anh em ơi, ngoài đây mình sợ rắn quá. Này có mấy cái dàn cây nè, mấy con rắn nó bị rớt xuống nước á, rồi nó sẽ bơi vô đây rồi nó bơi lên mấy cái cây. Rồi nó xui nó cạp mình cái. Ở quê mình cũng có nhiều rắn độc lắm nha. Ở quê mình là có rắn mái gầm. Đó, có nghĩa là con rắn cạp nông nha. Nông. Như con cạp ni á là nó còn độc hơn con cạp nông rất là nhiều luôn á. Ghê lắm. Tầm này nước lụt nha. Nước lụt mà lỡ mà có bị cắn á, không biết đi bệnh viện kiểu gì luôn. Ê, cái giường chắc ngập rồi quá. Ê, vô ngó cái giường trong phàn thử. Mình đi vô đây đây. Mẹ chút mẹ này bắt cá xong mình nhảy xuống mình tắm một cái chuẩn đã luôn rồi. Nhảy ra đường luôn. Đóng cái kiểu không nổi luôn nè, nặng lắm. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Đặt tới đây rồi. Hay là vô kê cái giường lên ta. Chắc gạt mấy cái van này quá. Mấy cái van này hàng limited rồi. Giờ hỏi lại chỗ bán không có nữa. Bữa hơn mấy cái. Hỏi mua lại cho nó đồng bộ mà nó không có anh em. Thế nên nó là cố gắng giữ nó. Vô giường mình đi. Có cục gạch không, cái giường mình lên đỡ xíu đi cũng được. Đây là ở trong nhà mình nha anh em. Đó, nước nó vô trong nhà luôn rất là nhiều. Mình chuyển bớt mấy cái thùng xốp vào đây luôn. Mấy thùng xốp của ngoài trại mẹ mình đó anh em. Vì để ngoài đó là sợ nó trôi đi á. Ai mẹ mình đây anh em. Đang khiêng đồ lên. Vớt cá mọi người ơi. Mọi người ở miền Trung, mọi người ngập nước lụt dậy vớt cá đi. Thôi để đó con lượm, đi đi. Mình đi qua anh em ơi. Cái giống cái chiếc đồ của mình gì trôi lã chả luôn anh em ơi. Này ở thành phố thì chắc đỡ ha. Chiến lược nè. Lên mấy cái thùng hết đó, mình đi ngang qua cái nó bỏ lên người nó cắn. Đây là đồ ăn mùa nước lụt. Không có nấu cơm luôn. Nước vô. Hiện tại là tạm ổn rồi nha mọi người. Bây giờ là gần 2 giờ sáng và mình cảm thấy khó ngủ nên là mình đi tìm cá tiếp nha. Nhà mình thì ngủ rồi. Nãy nước lụt nó cao hơn với cái chân này, giờ nó rút ra, anh em thấy một mớ bùn non trên cái chân bàn rồi phải không? Và giờ gà nó gáy luôn anh em ơi. Cái đèn pin của mình thì hiện tại nó cũng sắp hết pin rồi, nó giảm cái độ sáng xuống khá là nhiều nên là anh em xem trên video thấy nó không có rõ cái gì, anh em thông cảm giúp mình đoạn này nha. Rồi mình đi vớt chút xíu nữa mình mạt cái mình vô mình ngủ, cái mai mình quay tiếp.
Bây giờ là nước đã rút rồi nha anh em. Nhưng mà anh em thấy thùng xốp nè. Nè, mấy thùng xốp giống với lại mấy thùng xốp ở ngoài sau trại của mẹ mình á, nó trôi ra đây. Đó, anh em thấy nhào ngán chưa à. Giờ mình cứ cho nó xuống dưới chỗ nước này hết á, để nước rút xuống thì nó sẽ có cái nền xi măng dưới đây, nó sẽ bằng phẳng, nó không có lật đổ ra. Trên đây cũng chuyển qua một số rồi nè, anh em nhìn bên trại mình nè. Đó, dãy thùng xốp trái giống nè, trôi hết luôn. Bùn non là nó đóng cả lớp nha nè, quá ghê luôn. Chỉ có mấy cái hồ kính. Đó, mấy cái hồ kính này với mấy cái thùng nhựa này thì nó không sao. Tối hôm qua nước thì nó lên tới đây, chắc cỡ 5 phân trên cái hồ kính này của mình. Anh em nhìn cái lối đi này, trời đất ơi, quá chán anh em ơi. Giờ mấy cái này mình không biết là mình dọn đến khi nào nó mới xong, và nó còn phụ thuộc vô là phải có điện. Có điện thì mình mới xịt nước, nó mới sạch được. Một cái con này nè, quá trời, nhiều lắm. Nhìn bên đây nè, như một cái đống đổ nát luôn rồi nè. Mình sẽ cố gắng mình dọn cho nó sạch sẽ và nó gọn gàng lại nhất có thể nha anh em. Hiện tại nước nó đã rút ra ngoài đường rồi nha anh em. Và đây là cái cảnh hoang tàn sau khi mà nước lụt nó lên. Trại mình là banh hết luôn, mấy cái thùng xốp banh hết nha. Đây, giờ nhà mình đang phụ dọn bùn non ra. Bùn non có nghĩa là phù sa đó anh em. Tầng hồ kính này thấp nè, nó tầng dưới này nó vô nước đục hết trơn luôn. Bên này để mình xem đây được không? Đây là mẹ mình. Con ơi, nước ra đâu chứ dội, bún non nhiều quá. Mấy cái thùng cá của mình giờ là nó ngổn ngang hết trơn anh em ơi. Không biết nó nằm ở đâu nữa. Giờ cứ dọn cho nó sạch cái phần đáy đã. Non chỗ chưa dọn là nó như thế này nè anh em. Nó đóng lên 1-2 phân gì đó. Nhìn cái góc này nè. Đó. Anh em thấy dễ sợ chưa? Rồi được rồi, mình sẽ đặt cái góc quay ra một kia mà mình phụ dọn cho nó nhanh. Đây là ở ngoài sau trại cá của mẹ mình nè. Đây đã dọn bớt bùn non rồi anh em. Ở trong phòng của mình thì cũng đã dọn sơ rồi, có nước cái xịt sơ anh em. Còn để kỹ hơn thì mình sẽ lau. Không biết mấy con giống mình nè, nó còn ủa sao thấy có cái chân chó này ta? Nhà mình đâu có nuôi chó đâu, hay là mèo á? Mấy con giống mình, mấy này là lâu nay là đói meo luôn anh em. 3-4 bữa nay là đói meo luôn. Sao thấy mấy hình như là con chuột nó vô này mà. Cái này là cái chân của nó nè, nó to vậy ta. Để mình đi ra ngoài sau đây mình quay cho anh em xem. Đây là cái hồ truồng. Hồ truồng cũng đậm phù sa nè. Ồ, mình thấy có phù sa vô mấy con trùng này nó sống khỏe hơn nữa nè anh em. Nè, sống khỏe re luôn. Nó vô tình cục giống như là nó đang sống ở ngoài tự nhiên vậy đó. Mấy cái mương cá của mình là canh banh hết nha anh em.
Đây con cá nào mà thông minh á, cái cá nào mà khôn á thì nó sẽ ở lại. Ở đây có vài con nè. Hôm nay thì cũng vớt hết cá rồi, nhưng mà ở đây còn ít con nó sót lại thì nó nằm ở trong đây. Đấy, ở trong đây là khôn nha, chứ mà bơi ra ngoài là giờ nó cạn khô nước rồi. Ui, cái beta nè. Ok đấy. Đây, qua bên mương nè, cá bảy mạc thứ hai. Bên mương này thì nó cũng còn nhiều nha anh em. Cái này đi về trượt lắm nè, cũng còn khá là nhiều cá đó. Đây nè, nó đẻ cá con trong đây luôn. Những cái con mới đẻ nè anh em, nhiều lắm. Ở đây là mương cá muống của mẹ mình. Cá muống này thì vớt hết rồi nha anh em. Ngày bên đây cũng là một cái mương cá muống nữa. Mình để ý nha, một khi mà con cá nó bơi ra rồi á thì nó sẽ không bao giờ mà nó bơi vô lại đâu. Đây là những con cá mình khi mà nước lớn á, nó lặn xuống dưới cái đáy mương thì nó mới sống được, nó mới còn được ở đây á. Cái này là phun nước luôn nè. Rồi bên kia, bên kia sạc cái bạc luôn anh em. Đây là mương tép. Chết, không biết mấy con tép vàng mình còn không nữa. Tép này tép vàng đẹp xịn nha anh em. Tép vàng đẹp á. Thấy con cá bảy màu trong đây luôn. Tép giờ nó cạn nước quá, không thấy. Rồi để mình đi qua đây nha anh em. Trời ơi, cái chỗ này anh em thấy ghê chưa? Nó sạt lở hết luôn. Đây nè, nếu mà bữa nước lụt mà mình ra đây mình đứng á, nó sẽ đến đây. Sau dây oxy mình đi văng ra tới đây vậy trời. Dây oxy chỗ hồ trùng văng banh hết nha anh em. Ôi, anh em thấy không? Cái gì không? Mình mới nhìn qua mình tưởng con rắn nha anh em, nhưng mà cái con này là lương đồng chính hiệu luôn. Để mình xem nó còn sống không. Cái gì? Nó còn sống anh em ơi. Anh em nhìn ghê không? Nó nằm như con rắn vậy đó. Nó giật mình nè anh em. Đây là cái đuôi của nó, để phân biệt giữa con rắn hay con lươn này. Anh em nhìn cái đuôi nè, cái đuôi này nó dẹp, nó bơi được anh em. Con này mà thả xuống nước nó bơi dữ lắm á. Ghê quá. Thôi để mình lấy cái ke mình bỏ nó vô đỡ nha. Quan sát xem còn con nào không anh em. Ui, đó nó bò đây kìa anh em thấy không? Đó. Đó. Nó luồn lách đi. Con này lương vàng nha anh em, ngon à. Nhưng mà thôi chắc nhà mình không ăn. Rồi mình sẽ mang nó ra sau mình thả, chứ mình thấy nó ghê quá. Nó nằm vậy đó. Bị cạn rồi. Chỗ này mà có đào xuống nữa thì cũng là đất thôi, không có nước đâu. Thôi để mình lấy cái ke mình đựng nó đi. Chết rồi mình đi tìm qua đây thử xem còn con lươn nào không. Chứ cá mà nó trôi ra đây coi như giờ là hẹo rồi. Nè, mình sẽ bỏ nó vô cái này nha. Goodbye. Cái đuôi ra đó. Lột cái đuôi hả? Có thêm một con nữa nha anh em. Lòi đuôi ra nè. Đây. Nó kìa, thấy không? Lột cái đuôi ra đó. Lột cái đuôi nè. Nước lụt vô. To lắm rồi. Lương giòn đó, hồi nãy mới bắt một con rồi, chứ còn một con nữa. Thế là thường ở mùa đồng mà nó trâu theo mình đi ha. Có mương bữa trước cũng trâu vô đây nữa. Có mương hả? Bắt lương sau nước lụt nha anh em. Con này nhỏ à, nhỏ hơn con hồi sáng nhiều, hơi quẻo rồi đó. Con này có nước nó mới nhanh, còn lên bờ thì nó hơi chậm. Trong đây mình nghĩ chắc còn nhiều đó, trong mấy cái bụi này. Hồi sáng bắt được con to hơn nó ở đây dưới này đó, con đó nó bò ra ngoài đất luôn. Còn con này nó nhỏ nó yếu thì sao, nó nằm trong đây. Anh em ơi, trại mình đã được sống rồi nha anh em. Đó, có điện rồi. Mà hôm nay có điện thì mình sẽ dọn dẹp ở trong cái khu vực trại của mình. Hôm bữa thì chỉ dọn dẹp sơ cho nó đỡ buồn ngon thôi, chứ không thể nào mà sạch hết được. Thì ngày hôm nay mình sẽ lấy máy rửa xe đây, nhưng mà sẽ xịt dọn dẹp sạch sẽ hết mọi ngóc ngách, rồi mình sẽ đặt thùng xốp về lại vị trí cũ nha anh em. Bữa mới dọn sơ được như thế này thôi. Bên đây cũng bừa bộn dữ dằn lắm. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình dọn dẹp nha.
không bị gì đâu. Nhưng bị nó cạt viên sòn với ông Lâm ông thố rồi á. Để hồi nữa ông chỉnh lại thử được không? Vì trước là nó bị hở cái chả nước miếng với cái máy chà liên tục luôn, bật lên bạn chà. Nó không cần bóp nữa. Trời ơi, sạch vãi chưa. Rồi cứ quét bên nó đi ngay. Rồi nước qua nó ngay. Thôi tự dọn cái xét đây luôn đi. Xét đi để đỡ ra ngoài đường. Hy vọng là không ai có lái nữa. Thôi đi vô trang dựng vô nhận cái khác đi, dựng vô đây nè ông, nhận nó bữa vô cái đào á, còn cái cây này đẹp bao nó ngồi luôn đi cho nó gọn. Ok, xịt đi nha. Trồng lên tầng nữa không được thôi. Thôi để cái này xuống đây rồi lên tầng nữa thôi. Anh muốn nghe lên tầng 2 rồi chắc tưởng nhà mình già lắm mày. Đây, cái này là cháu. Làm bao luôn rồi. Sửa cái ống dây này kìa. Ở đây cùng ống dây lâu ra nguồn luôn đi. Kéo nó cứ đẩy ra đây rồi chặt để thấy cái mình đẩy ra nguồn luôn. Đây có chân giáp ống này. Mình vẽ cho. Thương binh liệt sĩ cho lồn ít việc thôi. Cho lồn ít việc thôi. Tôi ơn tôi lồn với lại ông cho á. Ông cho đó đó, bà muốn làm nhiều cũng không có được. Hi, xin chào tất cả các anh em. Hôm bữa mình chưa kịp dọn nước luộc ở dưới trại xong á, chưa soạn hồ ra lại thì giờ phải lên trên mái tôn để mà trần mái tôn nha anh em. Hôm nay là 6 giờ chiều ngày 6 tháng 11. Bên đây là trại cá của mình. Rồi mình cũng đã trần những cái bao nước xung quanh như thế này nữa nè. Cách một chút xíu thì mình sẽ trồng một bao. Hiện tại mưa rất là lớn luôn nha anh em. Bầu trời thì nó màu xám xịt. Đấy, tứ phía là đều là màu xám hết. Cái mình cũng trần phía trước cái hiên nhà của mình. Phía trước đó cũng có nuôi ít cá. Rồi đây là sâu chài của mẹ mình nè. Đó, đây là cái khu nuôi cá mới của mẹ mình ở dưới này nha. Nên mình cũng trần nước, bơm nước lên bao trần như thế này khá là nhiều rồi. Chỗ này thì mình đang tính lắp thêm pin năng lượng mặt trời, lắp thêm vào chỗ đó. Với chắc dời hết pin bên trại mình qua bên đây luôn. Mưa to quá anh em ơi.
Ôi không biết cái bao này nó có bị xì không mà sao. Bao này nó không bị xì nha anh em. Đây là bên trong trại hiện tại của mình nha anh em. Mấy cái thùng xốp giống này hôm bữa là nó trôi ngổn ngang hết luôn á, nay mình mới xếp lại rồi mới châm vô nửa thùng nước. Bên đây là mẹ mình đang ngồi giúp mình dọn vệ sinh. Này phun rác BDS đỡ huyết của mình nè anh em. Đó, hôm bữa mà có nước lụt vô là để nước thấp như vậy đó, để cho cái thùng xốp của mình nó nổi lên. Và khi mà mình để cạn như vậy á thì cũng có một số dòng nó stress, ví dụ như full red nè là nó stress, nó sẽ cắn nhau, nó cắn chết trống là bình thường nha. Thì đó là cái rủi ro khi mà mình chạy nước lụt. Còn khu vực ở bên đây á, nó đang rất là bừa bộn. Mình đang đục mấy cái xi măng, hôm bữa là mình trét cái đường đi á, thế rồi có những cái mẫu xi măng mà nó thừa nó bo vô trong cái góc thùng xốp này, nó nhọn á. Cái đó mình đi lại nó dễ đụng chân mình. Với cái thứ hai là bây giờ thùng nó cũng không phải là mình sắp xếp mình nhớ hết được bao nhiêu thứ tự, ví dụ như hồ thứ 1, thứ 2, thứ 3 là nó của cái thùng nào mình không nhớ hết nổi nên mình phải đục ra, chứ nếu mà mình không đục ra thì cái xi măng nhọn nó sẽ chích vô lũng cái thùng xốp của mình. Hôm nay là tối ngày 6 tháng 11, nó cũng đã rất là lâu rồi mình chưa có ra video trên kênh, chắc cũng phải gần nửa tháng nè. Bây giờ là đang bị gió rất là nhiều luôn, gió và mưa ảnh hưởng bão. Bão này là bão số 13, nó vô trung tâm là Quy Nhơn, Bình Định. Bão nó rất là khủng khiếp nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình dọn khu này sạch sẽ, quét dọn xi măng thừa đi, rồi mình sắp thùng xốp vào cho nó đều hết ha. Mình đang đi thu hoạch Artemia ở dưới này. Nãy chạy vô mình lấy cái máy ra quay anh em, để quên nó hơi bị rớt trứng xuống. Giờ mình lấy máy ra mình quay cho anh em xem cái này nè. Đây là một cái điều mà mình thấy khá là bất ngờ. Anh em thấy những cái con li ti ở trong hồ của mình không? Cái đó không phải là cặn nha anh em, mà mấy con này chính là mấy con bo. Nó đi từ ngoài ruộng nè, và có những con là nó đi từ những cái hục mà có nước phân bò trong đó. Ví dụ như là ở bên kế bên nhà mình là cái vườn họ chưa có đổ đất lên đấy, nó còn sâu, khi mà mưa nó ngập nước rồi có phân bò trong đó nữa thì nó sẽ sinh ra bo nha anh em, rất là vi diệu. Đây là cái con nòng nọc. Và hôm bữa nước lụt lên đó thì nó lụt cũng khá là cao. Nước lụt lên thì nó cao đến đây luôn nè anh em. Đó, cái nước lụt nó tràn vào trong cái hồ trữ trùng của mình. Và ngày hôm nay mình ra mình thấy lại mình thấy lại bo quá trời luôn, siêu nhiều anh em ơi. Giờ mà đổ đi thì cũng hơi tiếc nha, mà tụi này mà mình vớt cái là bùn non ở dưới đây nó nổi lên rất là nhiều nè. Chào tất cả các anh em. Bây giờ mình sẽ quay cho anh em xem tổng quan lại trại cá 7 màu của mình sau trận lụt thì nó sẽ như thế nào. Những cái thùng xốp này hôm bữa là nó trôi ngổn ngang hết nha anh em, nhưng mà mình đã xếp nó lại ngay hàng thẳng lối rồi. Có cái dây oxy này thì mình đang đi gắn vô lại, tại vì có những cái dây cũ á nó bị đổi thùng với nhau anh em, nên là có những dây nó ngắn quá thì nó bị hụt, với lại nó bị chai. Dây oxy mà ngâm dưới nước nó bị chai, mình cũng không có xài được nữa nha. Đây là cái dàn thùng xốp. Còn cái đợt lụt vừa rồi thì nó cũng hơi thiệt hại chút xíu nha anh em. Mấy cái đèn này chỗ mình mình để lâu không xài, nước lụt thì nó cũng ẩm nữa đó, nên là chỗ này nó bị cháy mất 2 cái dây đèn. Mình hy vọng là nó cháy cái dây nối thôi chứ nó không cháy cái đèn nha. Cái dàn hồ kính bên đây nè thì mình cũng đã bán bớt cá rồi. Rồi những cái con cá còn lại trong đây thì mình cúp điện lục các thứ anh em, thì mình cũng chưa có dọn mấy cái hồ này lại. Bên đây là dàn cá beta thì mấy đứa nhỏ nó cũng phụ mình dọn dẹp cho nó sạch sẽ mấy cái khay này rồi. Rồi qua bên dàn dãy thùng xốp này, nên mình cũng sắp nó lại như vị trí cũ thôi anh em. Hôm bữa là mình quay cho anh em xem quanh ở trại thì nó khá là ngổn ngang nha. Buổi chiều ngày hôm nay mình mới vừa dọn cho nó xong hết đó, cái dàn kính này nè, để mình ra chỗ này nó rộng hơn mình quay cho anh em xem. Chiều ngày hôm nay thì mình mới dọn được cái dàn kính này. Mấy cái hồ cá của mình là nửa tháng rồi chưa có xài lọc nha anh em, vì hôm bữa nó là cúp điện rồi, một phần mình cũng chưa gắn dây oxy vô nữa, nó ngã nghiêng hết trơn anh em ơi. Mới dàn được dọn bên dàn bên này,
Còn dàn bên này thì chưa. Bên này mới hút cạn sơ thôi, chưa có giòn kỹ lắm. Nó cũng xui nó bị cháy mất cái dây đèn. Và xém nữa là sẽ thiệt hại cái nặng hơn nha anh em. Đây chính là cái máy oxy. Đây là cái nắp chụp phía sau cái cánh quạt máy oxy này nè. Mỗi cái máy oxy hay là mỗi cái máy bơm nước chúng ta thường thấy á, nó sẽ có những cái cánh quạt phía sau. Cánh quạt đó không phải là để cho vui mà nó tạo gió, nó thổi gió ngược về lại trong cái máy của mình, giúp cái máy mình nó mát hơn. Nhưng bữa mình để tầm khoảng vừa luộc vừa cấp điện thì tầm khoảng 10 ngày mình không bật máy oxy lên thì cái máy oxy này á nó bị giống như là bị cạn trục, giống như một cái motor bơm nước mà lâu ngày mình không xài thì mình sẽ lấy cái đũa mình chọt vô cái lỗ, không cái rồi mình quay cánh quạt đi là nó sẽ quay thôi. Nó rất là đơn giản, chẳng qua là nó bị ì một chỗ anh em. Mà xui một cái là cái máy oxy mình chỗ này nè nó bị rét hết, xét hết mấy cái ốc luôn đấy. Nên là hôm bữa mình gỡ ra rất là khó luôn anh em, bắt buộc mình là mình phải cắt cái miếng nhựa này nè. Đó, cái này mà kiểu mà chậm trễ một chút xíu nữa thôi, cỡ tầm 1-2 phút nữa thôi mà mình cắm điện mà mình không có để ý đến nó là coi như nó cháy banh xác nha anh em. Đó, hồi trước thì mình cũng bị cháy một cái máy oxy rồi nên là mình cũng khá là sợ luôn. Một cái máy này thì nó cũng phải gần 3 triệu GF 370 nha anh em. Đó, anh em nào mà quan tâm trại mình sử dụng máy oxy gì thì đây một cái nè, rồi bên kia một cái nữa. Đó, hai thằng này là hơi bị tốn điện luôn nha. Cái máy bên kia thì nó ổn, nó không sao. Lúc trước cái máy oxy này á là mình cũng chia sẻ luôn, nếu mà anh em nào xài cái máy oxy dạng con sò không phải hãng này thì nó cũng có thể là nhiều hãng khác, thì máy oxy nó chỉ bị hai cái bệnh. Cái máy oxy thì không dễ gì nó hư, nó chỉ bị hai cái bệnh. Một là cái tụ có nghĩa là cái tụ đề á anh em, đây cái tụ đang ở giữa trên cái thân máy màu xanh anh em thấy không. Một là cái tụ, hai á nếu mà mình cắm điện vô mà cái máy mình không chạy á thì là do ổ bi. Do cái ổ bi của mình xài nó quay lâu ngày quá rồi thì nó bị khô dầu, khô nhớt trong đó, nó không quay được nữa thì nó làm cho cái máy mình bị đấn lại. Nhưng mà điện thì nó vẫn được cắm vô, điện vẫn được truyền vào trong cái máy thì nó nóng lên, bắt đầu là nó sẽ chảy cái sợi đồng ở trong cái máy oxy ra luôn. Lúc trước là mình bị một cái đó rất là vớ vẩn, luôn, tại vì ai rồi bị rồi thì mình mới biết được mà mình chia sẻ với anh em đó. Và cái thứ ba nữa là cái trường hợp này mình mới gặp nè, nó là kẹt trụ. Nó kẹt cái trục quay thì mình chỉ cần quay nhẹ cái cánh quạt là nó sẽ quay thôi anh em. Đấy, nếu mà máy oxy nào mà mình để lâu rồi mình không xài á thì khi mà cắm điện vô mình phải chú ý mấy cái này nha anh em. Do bị cái máy oxy này nên là bữa giờ mình cũng chưa có ấy oxy lại cho nó. Hôm bữa thì cái góc bên kia kìa bị cháy một cái máy oxy mà mình phải nói là rất là đau đầu, mình buồn mấy ngày trời luôn anh em. Tại vì cái ổ bi, cái vòng bi của nó như thế này thì nó chỉ có tầm khoảng 20 đến 30 ngàn trên cái vòng bi thôi. Nó bị một cái vòng bi đó mà thay cái vòng bi chỉ có 30 ngàn, mình nó cháy luôn một cái máy luôn mà đâu có biết đâu, cháy luôn một cái máy gần 3 triệu. Nó gấp 100 lần đó nè. Quá buồn nha. Nhưng hôm nay mình quay cho anh em xem tổng quan lại trại của mình thôi. Rồi video sau mình sẽ quay cho anh em xem nhiều hơn, cũng như là chia sẻ kinh nghiệm đến với tất cả các anh em. Còn bây giờ thì mình sẽ tắt máy nè, rồi coi như là mình đi lắp lại đường ống oxy rồi edit video này lên cho mọi người xem nha. Video này nó rất là dài luôn, mình cũng mong là mọi người sẽ ủng hộ mình. Tại vì quá là lâu rồi mình chưa ra video, mình bị kẹt trong nước lụt, kẹt trong bão, cúp điện các thứ, không có đủ điều kiện để mà ra video thường xuyên cho mọi người xem, nên là mình cũng quay khá là nhiều ở trong máy nè. Giờ bắt đầu edit nha.